Chào bạn, cái tệ đó rồi có một hội viên hy vọng mình có thể nói về cuốn sách Thiên Nga Đen. Tác giả Nassim Nicholas Taleb là một nhà đầu tư rất thành công. Sách là đầu tư của ông ấy chính là dựa trên lý thuyết Thiên Nga Đen, phát hiện Thiên Nga Đen trên thị trường. Ngày xưa, người châu Âu tin rằng tất cả thiên nga đều là màu trắng, có đưa ra một từ ngữ là Thiên Nga Đen. Đó có nghĩa là hiện tượng mà không có khả năng xuất hiện. Nhưng vào năm 1697, sau khi người châu Âu khai thác miền Tây của châu Úc, có nhìn thấy thiên nga đen mới nhận ra rằng hóa ra thiên nga đen thực sự tồn tại. Dựa trên câu chuyện này, tác giả Taleb cho rằng trong lịch sử nhân loại luôn luôn xuất hiện sự kiện thiên nga đen, tức là trước khi nó xảy ra, đại đa số người là không tin có khả năng xuất hiện. Cho nên khi nó xảy ra, không biết nên đối phó như thế nào. Ví dụ điển hình nhất chính là sự kiện 11 tháng 9. Trước khi đó, đại đa số người không tin có ai có năng lực công kích đất liền của nước Mỹ. Theo ông ấy, hiện tượng thiên nga đen là vì lý tính công nghệ có hạn và có phiến diện, chủ yếu là 3 lý do. Một là người ta được tạo một phạm vi kỳ vọng bình thường, chỉ sẽ quan tâm những thứ mà nhiều khi xuất hiện, nhưng sẽ không quan tâm những thứ mà ít khi xuất hiện. Đó là vì sao mỗi khi có sự bất ngờ xuất hiện, thông thường người ta là thiếu chuẩn bị đầy đủ. Hai là người ta đã quen với việc khai quát hóa lý thuyết hay mô hình, chỉ dựa trên một vài trường hợp, phớt lờ những thứ mà không được lý giải bằng lý thuyết hay mô hình cố định. Nói đơn giản là người ta lấy biến từng cái xem xét mỗi tình huống riêng biệt. Ba là người ta có thành kiến tâm lý, vì vậy không muốn chấp nhận những sự việc mà trái ngược với thành kiến tâm lý của chính mình. Nói đơn giản là người ta chỉ muốn nghe những thứ mà mình thích nghe. Dù sao, sách lược đầu tư của tác giả Taleb chính là không quan tâm những thứ mà đa số người thường nói, mà là quan tâm những thứ mà đa số người không có để ý đến hoặc không tin có khả năng xảy ra trên thị trường. Vì vậy lấy từ phần thưởng rủi ro cao. Có lẽ ông ấy có bán khủng trong khủng hoảng tài chính 2007 đến 08. Khi đó đa số người đều tin rằng chỉ số chứng khoán sẽ càng ngày càng cao. Những người dự đoán chỉ số chứng khoán sẽ giảm xuống, sẽ kiếm được nhiều tiền. Bản thân mình là thấy cuốn sách này có một chút lằng nhằng, tại vì tác giả có đưa ra nhiều câu chuyện để chứng tỏ quan điểm của ông ấy. Mình không cần đọc câu chuyện nhiều thế, cũng đã biết lý tính công nghệ có hạn và có phiến diện. Cho nên sau đó mình trực tiếp đi hỏi ChatGPT rằng hãy liệt kê những sai lầm nhận thức liên quan đến thuyết thiên nga đen. ChatGPT thực sự có liệt kê ra nhiều sai lầm nhận thức. Mình cứ hỏi có gì nữa, ChatGPT cứ có thể đưa ra sai lầm nhận thức mấy. Sau đó mình thấy những sai lầm nhận thức đều có một nguyên nhân giống nhau. Đó là công nghệ có xu hướng liên tưởng quan hệ nhân quả mà không phản ứng với thực tế. Đó chính là do tổ sư của chủ nhà hoài nghi hiện đại David Hume đưa ra vào 250 năm trước. Rồi là tình cờ nói về chủ nhà hoài nghi, đó có liên quan đến chủ đề của video tuần trước, cụ thể là thái độ hoài nghi không phù hợp với thiên tính của công nghệ. Đó sẽ làm công nghệ đau khổ. Thiên tính của công nghệ là thích phóng chiếu tâm lý để an ủi nội tâm mình một cái vô ý thức. Tiếp theo, xin để mình bàn luận một cái sâu sắc và chi tiết hơn. Đầu tiên, xin để mình đơn giản giải thích trí thức luận của Hume. Kế thừa từ truyền thống chủ nhà kinh nghiệm của nước Anh, Hume thấy rằng nhận thức của nhân loại là bao gồm từ kinh nghiệm giác quan và tạo nên ấn tượng impression và ý niệm idea trong đầu óc. Trong đó ấn tượng là kết nối với ký ức giác quan nhiều hơn, ý niệm thì là chủ động hơn. Ví dụ khi nói về ấn tượng về quả táo, mọi người sẽ liên tưởng đến mùi vị của quả táo. Còn khi nói về ý niệm về quả táo thì chỉ cần liên tưởng đến một hình dạng chung chung thôi. Dù sao, Hume tin rằng ấn tượng là cơ sở hơn ý niệm, tức là khi một người phải có ý niệm về một cái gì đó, trước đây phải có ấn tượng về một cái gì đấy. Ví dụ một người muốn có ý niệm về quả táo, trước khi đó người đó phải từng có nhìn thấy quả táo, sinh ra ấn tượng về quả táo. Muốn có ý niệm về mùi vị quả táo, trước khi đó phải từng có ăn quả táo, sinh ra ấn tượng về mùi vị quả táo. Sau khi giác quan của một người có trải nghiệm nhiều thứ thì trong đầu óc sẽ sinh ra nhiều ấn tượng và ý niệm về nhiều thứ. Còn khi một người suy nghĩ phải thông qua việc liên tưởng mới có thể kết nối các loại ấn tượng và ý niệm trong đầu óc, mới có thể nghĩ ra ý nghĩa của sự vật. Trong đó chủ yếu có 3 loại liên tưởng. Một là sự tương tự, khi có người cho bạn xem bức ảnh của người thân của bạn, bạn sẽ tự nhiên nghĩ đến người thân đó, tại vì bức ảnh đó giống với người thân đó. Hai là sự liên quan trong không gian và thời gian, khi có người nhắc đến nước Pháp, bạn sẽ nghĩ đến tháp Eiffel, tại vì mỗi người đều biết tháp Eiffel là ở Pháp. Khi nhắc đến năm 2020, bạn sẽ nghĩ đến Covid-19,
tại vì mỗi ngày đều chịu khổ vì COVID-19 trong năm 2020. Cuối cùng là quan hệ nhân quả, khi gặp cha của ai đó có thể khiến bạn nghĩ đến con trai của ông ấy, hay là ngược lại, khi gặp người con trai có thể khiến bạn nghĩ đến cha, tại vì cha là nhân, con trai là quả. Dù sao, theo Hume, sự liên tưởng về quan hệ nhân quả thực ra có thể vượt qua trải nghiệm giác quan của chúng ta, tại vì đó kết nối những trải nghiệm hiện tại và quá khứ cùng với kỳ vọng trong tương lai. Nhưng tương lai là cái mà chúng ta chưa trải nghiệm bằng giác quan. Cái mà từng lặp lại trong quá khứ không nhất định sẽ lặp lại trong tương lai. Nếu không lặp lại thì quan hệ nhân quả trong đó là con người tự liên tưởng mà không phản ánh sự thật. Ví dụ trước đây, tôi dùng aspirin đã giảm cơn đau đầu của tôi. Vì vậy bây giờ tôi đau đầu, tôi có nghĩ rằng dùng aspirin có thể giảm cơn đau đầu của tôi. Và trong tương lai tôi đau đầu, tôi cũng có thể giảm cơn đau đầu bằng cách dùng aspirin. Thế nếu không hiệu quả thì sao? Ví dụ nếu đau đầu là do huyết áp cao hay mất nước hoặc đói thì dùng aspirin là không hiệu quả. Khi aspirin có thể giảm cơn đau đầu là khi có đau đầu migraine. Đau đầu migraine là vì prostaglandin trong cơ thể tạo nên. Aspirin có thể giảm việc sản xuất prostaglandin ở trong cơ thể. Đó mới là quan hệ nhân quả được xác định. Nói chung, khi người ta thấy một sự việc A xuất hiện, sau đó có một sự việc B xuất hiện, thì sẽ liên tưởng hai sự việc này có quan hệ nhân quả. Nhưng nói chuẩn hơn, người ta là có ấn tượng và ý niệm về hai sự việc này, nhưng không nhất định ta có trải nghiệm hay hiểu biết toàn diện về hai sự việc này. Cho nên, quan hệ nhân quả mà người ta liên tưởng không nhất định 100% đúng. Ví dụ có lẽ ở giữa hai sự việc này phải có yếu tố thứ ba, hay là sự việc B chỉ là tình cờ xuất hiện sau sự việc A. Đôi khi một người tên kẻ tiêu nhân rồi, thì kẻ tiêu nhân đó thực sự có vận suy trong ngoài đời, nhưng khó nói hai sự việc này thực sự có quan hệ nhân quả. Dù sao, Hume nhận định rằng con người nên luôn luôn có thái độ hoài nghi, tại vì có lẽ có nhiều thứ mà người ta thấy là có liên quan, thật ra chỉ là vì người ta tự liên tưởng trong đầu óc thôi. Tuy nhiên, theo phân tâm học cũng có thể nói là phóng chiếu tâm lý của người ta thôi. Nhưng mà có một điều chơi chiều là thái độ hoài nghi có thể làm chúng ta gần gũi với sự thật nhiều hơn, nhưng cũng sẽ làm chúng ta đau khổ hơn. Eric Voegelin được coi là nhà xã hội học vĩ đại nhất của nước Đức sau Max Weber, từng có đánh giá David Hume là người phát ngôn của giống người thoải mái. Đó là vì Hume có thể vừa gìn giữ thái độ hoài nghi, vừa không khao khát có một chân lý vũ trụ tồn tại mà có thể lý giải tất cả mọi thứ. Nếu nhìn kỹ hơn thì có thể phát hiện rằng tâm trạng của Hume là luôn luôn đu đưa giữa những suy đoán lệch lộn và những niềm vui tình cảm theo câu nói của Hume. Tôi ăn tối, tôi chơi cờ, tôi trò chuyện vui vẻ với bạn bè. Sau 3 hoặc 4 tiếng đồng hồ, tôi sẽ quay lại những suy đoán. Chúng có vẻ lệch lộn, gần gạo và lố bỉ đến mức là tôi không thể tìm thấy trong lòng mình để đi sâu vào chúng nữa. Khi gìn giữ thái độ hoài nghi, một người có thể suy đoán tất cả mọi thứ, tìm ra những thứ mà không phù hợp với thực tế hay những thứ mà do con người tự ảo tưởng. Đó là vì sao Hume kiên trì mình là một người theo thuyết vô thần. Không bàn luận về thần tế có tồn tại hay không, dù sao không có ai có biện pháp chứng minh thần tế là tồn tại hay không tồn tại. Dù sao, đối với đại đa số người, nếu thế giới này không có một trật tự nhất định, không có một căn cứ làm tiêu chuẩn chính nghĩa, thì đó là một thế giới rất đáng sợ. Tại vì không có phương hướng nhất định cho con người đi tiến, làm con người băn khoăn và tự hỏi liệu rằng thế giới này không có ý nghĩa. Đó là vì sao khi Hume suy đoán với thái độ hoài nghi, ông ấy cảm thấy những suy đoán là lệch lộn, gần gạo và lố bỉ. Tuy nhiên, Hume cũng là tổ sư của thuyết tình cảm đạo đức. Cụ thể là ông ấy tin rằng con người có tình cảm đạo đức thiên nhiên mà có thể làm con người hợp tác với nhau và xây dựng trật tự xã hội. Ông ấy rất hứng thú khi trò chuyện với bạn bè, biết tìm cách làm mình vui vẻ, biết hóa giải sự bất ổn nội tâm bị mang lại vì cớ hoài nghi tất cả mọi thứ. Đó là vì sao Voegelin nói Hume là thuộc về giống người thoải mái, nói nôm na là người có điều kiện và biết hưởng thụ cuộc sống. Nhưng mà Voegelin cũng có đưa ra kết luận rằng Hume chắc chắn không có ý định mở được cho triết học nhân học sau này của Kant và Hegel, nhưng sự phê phán lý tính và phân tích hiện thực về nhân cách thực ra đã tạo nên tác dụng này. Triết học nhân học Anthropological Philosophy của Kant và Hegel chính là muốn suy nghĩ một điều là trong điều kiện mà không dựa vào thần tế, vĩnh viễn dựa vào năng lực của con người có thể tự tìm ra phương hướng rõ ràng trên thế giới hay không. Tại vì đó có liên quan đến quá nhiều khái niệm triết học, xin để mình tóm lại một cái đơn giản nhất. Đối với Kant, con người phải chấp nhận rằng lý tính của con người có hạn. Lý tính có thể suy đoán rằng
có những quy tắc đạo đức nào là mỗi người sẽ đồng ý, nhưng không thể giải đáp rằng tại sao một người phải tuân thủ quy tắc đạo đức và làm người tốt, tại sao không làm người xấu và tận dụng người ta. Thậm chí ý nghĩa cuộc sống và thế giới là gì, Lý Tín cũng không giải đáp được. Đối với Kant, đó là câu hỏi cho Thượng Đế giải đáp, hay nói nôm na là thuộc về lĩnh vực của tín ngưỡng. Còn đối với Hegel, tư tưởng của nhân loại sẽ từng bước tiến hóa và cuối cùng tìm ra đáp án thông qua quá trình biện chứng. Mình cũng đã nhắc tới trong video hồi trước rồi. Cụ thể là khi nhìn thấy ý tưởng khác mà mâu thuẫn với ý tưởng mình, sau khi nghĩ lâu rồi có thể tổng hợp ý tưởng khác với ý tưởng mình mà lấy được ý tưởng cấp cao hơn. Đối với Hegel, của tiến hóa của xã hội nhân loại có phản ánh của tiến hóa của tư tưởng nhân loại. Đến khi nhân loại không gặp phải ý tưởng mâu thuẫn nữa thì có nghĩa là cả tư tưởng và xã hội nhân loại đã tiến hóa đến mức hoàn hảo. Ở đây chúng ta có thể nhìn thấy hai thái độ khác biệt. Kant đại diện thái độ song nguyên, tức là có phân biệt lĩnh vực mà nhân loại có thể suy đoán và lĩnh vực mà nhân loại không thể giải đáp. Còn Hegel đại diện thái độ nhất nguyên, tức là tự tin rằng nhân loại có thể tìm ra đáp án cho tất cả mọi thứ. Ở đây chúng ta không bàn luận về lý thuyết của Kant hay Hegel là hợp lý hơn. Mình chỉ muốn chỉ ra một điều là có nhiều phong trào chính trị trong hiện đại thực ra đều là dự kiến thái độ nhất nguyên. Đối với Vô Cơ Linh, chúng đều là các bộ mặt khác biệt của thuyết ngộ đạo Gnosticism. Tự nguyên của thuyết ngộ đạo Gnosis có nghĩa là kiến thức hay giác ngộ. Trong tiếng Hy Lạp, đó vốn là một giáo phái của Do Thái giáo, nhưng sau đó bị giáo hội Công giáo coi là một tư tưởng dịch giáo. Sau đó trong truyền thống phương Tây, miễn là có ý tưởng rằng thế giới này đang bị đạo lý sai để chi phối và tự tin mình có nắm bắt được chân lý vũ trụ chân chính mà có thể giải cứu thế giới này, đều được coi là thuộc về thuyết ngộ đạo. Bắt đầu từ Trung Đông vào thế kỷ 2 trước công nguyên, bị chịu nhiều chiến tranh và bức hại của các đế quốc, có một giáo phái Do Thái giáo xuất hiện và sinh ra ý tưởng rằng nếu Thượng Đế có tồn tại, thế tại sao Thượng Đế có làm người ta chịu khổ như thế? Tại sao thế giới có nhiều bất công bất nghĩa? Họ thấy thế giới này không chỉ không lý tưởng, thậm chí không thích hợp cho nhân loại sinh sống. Họ tiếp tục suy nghĩ và đưa ra một kết luận rằng thế giới không hoàn hảo này thực ra là do một thần linh khác sáng tạo ra. Thượng Đế chân chính là kết ra thế giới không hoàn hảo này. Con người phải tìm cách liên kết lại Thượng Đế chân chính. Sau đó ý tưởng như vậy có hỗn hợp với chủ nhà huyền bí của cả tôn giáo của đế quốc Ba Tư và triết học của Hy Lạp, tạo nên nhiều trường phái trong nhiều tôn giáo. Dù sao, đến thế kỷ 2, giáo hội Công giáo chính thức lên án rằng ý tưởng như vậy gọi là thuyết ngộ đạo, là dịch giáo. Sự triển khai điển hình của thuyết ngộ đạo là sau khi một người cảm thấy thất vọng về ngoài đời, không biết là vì sao, vì một số tâm trạng huyền bí, người đó cảm thấy mình mới là người thực sự nhận ra Thượng Đế chân chính. Các người khác đều đang sùng bái thần linh sai lệch, chỉ có một mình nắm bắt được chân lý vũ trụ chân chính và mình có sứ mệnh quảng bá chân lý vũ trụ chân chính này cho người ta biết. Những người đồng ý với mình là người sẵn sàng tiếp nhận chân lý, là người ngộ đạo. Những người không đồng ý với mình là người chỉnh đắng trong giáo dục sai lầm, là người không ngộ đạo. Người ngộ đạo có sứ mệnh cải tạo người không ngộ đạo, hay là trực tiếp tiêu diệt họ. Nói chung, nếu mỗi người ngộ đạo rồi thì thế giới hoàn hảo sẽ xuất hiện. Sở dĩ giáo hội Công giáo lên án thuyết ngộ đạo là dịch giáo là vì nhìn thấy đó có nguy hiểm là phản thể chế. Nếu luôn luôn có người bị cảm thấy thất vọng về tình hình đang có, cho nên kêu gọi rằng chỉ có bản thân mình có hiểu biết chân lý và muốn cải tạo thể chế đang có theo ý mình, thế nhân loại là rất khó có thể xây dựng trật tự ổn định. Tất cả tổ chức ổn định đều yêu cầu người ta rằng mặc dù thế giới không hoàn hảo, cũng nên tôn trọng truyền thống, quyền uy và đẳng cấp. Tự nhiên, bất cứ tổ chức của nhân loại đều sẽ hư hỏng. Cho nên, ý định muốn lật đổ thể chế sẵn có, ý định muốn tái tạo thể chế hoàn hảo cũng không nhất định là hoàn toàn sai lệch. Dù sao, trong đó phải cảnh giác một điều là nếu có một phong trào là tự tin rằng tư tưởng của mình là tuyệt đối đúng đắn, không thể tiếp nhận một chút phê phán nào, cũng tự tin rằng những người bị thanh trừng trong phong trào đều là hy sinh xứng đáng cho thế giới lý tưởng, thì đó có lẽ sẽ biến thành một phong trào mà không nhìn nhận thực tế và sẽ mang lại sức phá hoại rất lớn. Trong những tín ngưỡng lâu dài và ổn định đều có một ý tưởng văn an toàn, có chức năng ngăn cản người ta bị quá tự tin cho nên đi hướng cực đoan và giải tỏa áp lực bất mãn để cho đi hướng vô hại. Trong văn minh Kitô giáo, ý tưởng văn an toàn là sự phân biệt thiên đường và trừng giam. Có một câu nói nổi tiếng là của sĩ sở trả về sĩ sở, của Thiên Chúa trả về Thiên Chúa. Sĩ sở là nhà vua, là người thống trị trong trừng giam. Dù nhà vua đôi khi bất công bất nghĩa,
nhưng dù sao vẫn có thể duy trì một trật tự ổn định. Vì vậy người ta phải tôn trọng quyền uy của nhà vua, ví dụ trả thuế cho nhà vua. Nếu hy vọng có một thế giới hoàn hảo thì chỉ có thể kỳ vọng với thiên đường sau khi qua đời. Ý tưởng như vậy có thể để mọi người tìm được nơi yên bình trong nội tâm, đồng thời không bỏ cuộc theo đuổi lý tưởng trong khi không lựa chọn thể chế sáng có. Theo Vô Cơ Linh, vấn đề của những phong trào chính trị cực đoan trong hiện đại chính là thiếu ý tưởng ban an toàn như vậy. Theo Vô Cơ Linh, thời hiện đại làm công nghệ giải phóng khỏi tôn giáo và quy cho lý tính. Nhưng mà lý tính làm người hoài nghi tất cả mọi thứ, và đó tạo nên một tâm trạng giống như những người Do Thái tuyệt vọng vào 2.200 năm trước. Tức là cảm thấy rằng thế giới này không có thượng đế chăm sóc, không có ý nghĩa, không có phương hướng, làm người băn khoăn. Tuy người hiện đại không giống với người Do Thái cổ xưa tin rằng có một thượng đế chân chính ẩn giấu, nhưng có thấy rằng có một chân lý vũ trụ ẩn giấu cho những người có giác ngộ hay khai sáng Nam Bắc, tạo nên phiên bản hiện đại của thuyết ngộ đạo. Đó chính là bắt đầu từ thái độ nhất nguyên của Hegel. Đối với Hegel, thông qua phép biện chứng, tư tưởng của nhân loại có thể tiến hóa đến mức hoàn hảo và hiểu biết tất cả mọi thứ. Quá trình như vậy là quá trình thực hiện của tinh thần tuyệt đối, Absolute Spirit, đó là chân lý vũ trụ. Sau đó có phiên bản khác biệt xuất hiện, ví dụ chủ nhà duy vật biện chứng của Karl Marx và vận mệnh người Aryan của Hitler, đều là tờ tinh mình đại diện quá trình thực hiện của chân lý vũ trụ. Dù lý thuyết của họ có khác biệt, nhưng mà đều thấy rằng lý tính có thể nắm bắt được chân lý vũ trụ mà có thể giải đáp tất cả vấn đề, đều là thái độ nhất nguyên của Hegel. Có một điều chơi cho là, thực ra thái độ như vậy là gần gũi với tư duy cổ đại nhiều hơn, tức là ngại hoài nghi. Tuy không phải là xuất hiện bằng bộ mặt tôn giáo mà là bằng bộ mặt ý thức hệ, nhưng cũng là phù hợp với tâm lý đại chúng nhiều hơn, tại vì đó có thể cung cấp một thế giới quan nhất quán, tức là trong đó có một tác âm thống nhất cho lý giải tất cả mọi thứ. Ai là người xấu, ai là người tốt, bên nào là chính nghĩa, bên nào là tội ác, đều có cách phân biệt rõ ràng dứt khoát, phù hợp với ý thức hệ của chính mình là tốt và chính nghĩa, không phù hợp với là xấu và tội ác, không cần trải qua đau khổ vì luôn luôn hoài nghi, thích hợp với thái độ của đại chúng, tức là không thích nghĩ quá nhiều. Mấy bạn chú ý, đối với đại đa số người không muốn nghĩ quá nhiều là chuyện bình thường. Có thái độ nhất nguyên, tự nhiên cũng là chuyện bình thường. Trong ngày xưa, những người không muốn nghĩ quá nhiều có thể làm một người ngoan độc và khiêm tốn trước mặt thượng đế, tuân thủ luật pháp thượng đế, chờ đợi lên thiên đường sau khi qua đời. Nhưng mà trong thuyết ngộ đạo hiện tại, tại vì đã bỏ qua ý tưởng ban an toàn của thượng đế và thiên đường, cho nên con người phải tự động vai trò của thượng đế, tự thực hiện thế giới hoàn hảo trong trần giáp. Đó tự nhiên sẽ ngược lại tạo nên áp lực cho bản thân con người. Nhưng áp lực như vậy có lớn có nhỏ. Điều đã quan tâm là nó sẽ kết hợp với bộ máy nhà nước hay không. Thật ra, tuy Hegel tự tin nói rằng thông qua phép biện chứng, lịch sử nhân loại sẽ tìm được đáp án cuối cùng, nhưng ông ấy cũng nói rằng quá trình như vậy là tự nhiên xảy ra trong lịch sử, không có đưa ra ý thức hệ chính trị rõ ràng. Một người theo Hegel có thể là có niềm tin đi tìm ra chân lý vũ trụ thông qua phép biện chứng, không nhất định sẽ có hành động chính trị. Còn Karl Marx có đưa ra ý thức hệ chính trị rõ ràng, cũng có tổ chức người ta triển khai hành động chính trị, nhưng đó chỉ giới hạn trong chính trị hội nghị và vì muốn tranh thủ đại đa số phiếu bầu. Chính đảng của chủ nhà xã hội có thể thỏa hiệp ý thức hệ chính trị, không nhất định phải thực hiện thế giới lý tưởng một cái máy móc. Còn Hitler thì thông qua cuộc bầu cử nắm bắt được bộ máy nhà nước rồi thì chắc phải huy động toàn quốc đi thực hiện thế giới hoàn hảo. Tại vì trước khi nắm bắt thì vẫn có lý do nói rằng vì không có quyền được thực hiện, sau khi nắm bắt rồi thì sẽ không có lý do nữa, thì chắc phải huy động toàn quốc đi thực hiện. Nếu huy động rồi thì vẫn không thấy có thế giới hoàn hảo xuất hiện. Tự nhiên họ sẽ không nghĩ rằng vì từ khi bắt đầu chân lý vũ trụ trong đầu óc của họ đã không hoàn toàn phù hợp với thực tế rồi. Tại vì làm vậy sẽ bằng với phủ định tính hợp pháp của quyền được chính mình. Cho nên chỉ có thể đổ lỗi cho kẻ thù trong nước, vì vậy có viết thanh trừng nội bộ, hay là đổ lỗi cho nước ngoài, vì vậy có chiến tranh đối ngoại. Phải đến khi tiêu mòn hết tất cả tài nguyên của chính mình rồi, chính quyền sụp đổ rồi, người dân mới được giải phóng khỏi chân lý vũ trụ trong đầu óc của họ. Đó là vì sao phải đến khi nước Đức bị đánh bại, chính quyền Nazi sụp đổ, người Đức mới có thể thẳng thắn chấp nhận rằng vận mệnh người Aryan là một ý tưởng sai. Trước khi họ nhận ra sự sai lệch của khi bắt đầu, họ sẽ mãi mãi giữ tâm lý là chắc là có kẻ thù nội bộ hay kẻ thù nước ngoài ngăn cản họ thực hiện thế giới hoàn hảo. Thật ra không chỉ là phương Tây, Trung Quốc cũng có phiên bản thuyết ngộ đạo của chính mình, đó là tư tưởng Mao Trạch Đông.
Ở phương Tây, Thuyết Ngộ Đạo hiện tại xuất hiện là vì truyền thống Kitô giáo đã suy yếu, vì đánh mất tín ngưỡng, cho nên làm người băn khoăn. Còn ở Trung Quốc cũng có tình huống tương tự, vì chế độ Vương triều sụp đổ, phong trào Tân Văn Hóa xảy ra, người ta thấy Nho giáo là truyền thống độc hại, vì vậy người ta cũng đánh mất tín ngưỡng. Thầy giáo Đài Loan của mình Lưu Quý Luân từng có viết ra một bài văn có tên là Tư tưởng của Mao Zedong thầy trẻ và sự ra đời của chủ nghĩa toàn trị ở Trung Quốc hiện đại. Từ năm 1917 đến 18, khi đó ông Mao là 20 tuổi, đang học tập tại trường sư phạm thứ nhất Hồ Nam. Trong trường học có một môn học tu thân, thầy giáo là Dân Sân Kỳ. Sau đó ông Mao lấy con gái của ông ấy làm vợ. Và khi ông Mao học môn này, từng có đọc một cuốn sách Nguyên lý đạo đức học của Friedrich Paulsen từ cái nguyên bối dịch sang tiếng Trung, có để lại nhiều câu ghi chú và phê bình. Thầy giáo mình chính là xem xét những câu ghi chú và phê bình của ông Mao thầy trẻ để tìm hiểu nguyên mẫu của tư tưởng Mao Zedong. Tại vì nội dung quá nhiều, xin thầy mình chỉ ra mấy điều quan trọng cho các bạn nghe. Đầu tiên, ông Mao thầy trẻ đã tin rằng thế giới này có chân lý vũ trụ. Ông ấy ghi chú rằng người dân ở dưới thiên đều là một trong chỉnh thể vũ trụ. Chân lý của vũ trụ có tồn tại trong nội tâm của mỗi người, mặc dù có sự khác biệt nhưng ít hay nhiều có tồn tại. Và thế nhân là hoàn toàn hiểu được chân lý vũ trụ. Hiển nhân là hiểu đại khái, ngu nhân là không hiểu. Dù sao, nếu lấy chân lý vũ trụ này động viên người dân thì không có ai sẽ không bị xúc động. Đó là nhất quan với phóng chiếu tâm lý của Nho giáo, tức là tin rằng có một sức mạnh đạo đức huyền bí mà có thể cảm hóa tất cả mọi người. Nhưng mà có một điều kỳ lạ là ông Mao không đồng ý nhân loại có lương tâm. Ông Mao thấy căn cơ của luân lý đạo đức là luật tư lệnh. Trong cuốn sách, tác giả Paulsen viết rằng không giết người, không trộm cắp, không nói dối, đây là những mệnh lệnh tối cao của lương tâm. Ông Mao ghi chú rằng tôi không coi những điều này là lương tâm, đó là quan niệm tính toán lợi hại vì muốn bảo vệ bản thân mình của công nghệ. Ông Mao có giải thích rằng công nghệ luôn là làm lợi ích cho mình, nếu có làm lợi ích cho người khác cũng là vì có quan hệ với mình, không có tâm tưởng hoàn toàn vì tha. Chúng ta có thể nhìn thấy ông Mao có lập trường kiểu chủ nghĩa cá nhân. Ông Mao ghi chú rằng cá nhân có giá trị tối cao, tất cả giá trị là dựa theo cá nhân, nếu không có cá nhân thì không có vũ trụ, cho nên có thể nói giá trị cá nhân là cao hơn giá trị vũ trụ. Nhưng mà đồng thời ông Mao cũng có phóng chiếu tâm lý về sức mạnh đạo đức huyền bí. Sau khi kết hợp chủ nghĩa cá nhân, đó tạo nên một kết luận rất kỳ lạ, tức là thấy mình là trung tâm vũ trụ. Ông Mao ghi chú rằng không có cái gì là có giá trị cao hơn bản thân mình, tất cả hoạt động suốt đời của ta chỉ là hoạt động tuân thủ cái tôi. Trong vũ trụ chỉ có tôi đáng tôn phục, chỉ có tôi đáng sợ, chỉ có tôi đáng tuân thủ. Ngoài tôi ra không có gì đáng tôn phục, nếu có cũng là vì tự tôi suy diễn ra. Ngoài tôi ra không có gì đáng sợ, nếu có cũng là vì tự tôi suy diễn ra. Ngoài tôi ra không có gì đáng phục tùng, nếu có cũng là vì tự tôi suy diễn ra. Hóa ra trong chủ nghĩa cá nhân của ông Mao, chỉ có cá nhân mình có ý nghĩa, cá nhân của người khác thì không có ý nghĩa. Đó là ý tưởng của ông Mao khi 20 tuổi. Tất nhiên, chúng ta cũng có thể thấy đó chỉ là một ý tưởng ngây thơ của một người trẻ thôi. Nhưng mà nhìn trên tại nhảy bộ và tại cái mảng văn hóa sau đấy, chúng ta có thể thấy rằng thảo nào ông Mao có tự tin huy động toàn dân đi tạo nên thế giới hoàn hảo theo ý mình. Tại vì từ khi vẫn trẻ, ông Mao đã tự nhận mình là trung tâm vũ trụ và có thể cảm hóa người dân thực hiện ý mình. Đó cũng không khác biệt nhiều lắm với thuyết ngộ đạo hiện tại của phương Tây. Tất nhiên, phương Tây là thay thế thực tế bằng lý tính. Thế Trung Quốc là lấy cái nào thay thế cái nào? Thưa quý vị, tuy truyền thống Nho giáo không có khái niệm về thực tế và thiên đạo, chỉ có những mệnh sư mệnh đạo đức siêu nhiên, nhưng cũng có một ý tưởng văn an toàn là đề phòng người ta tự nghĩ mình đại diện chân lý và phá hoại thể chế sáng có. Ví dụ trong chân mộ của Trung Dung viết rằng, cái phần của thiên ban cho gọi là tín, tuân theo tín gọi là đạo, sở theo đạo gọi là giáo. Trong đó, thiên là bản thể cao hơn công nghệ, chức năng của thiên là tương tự với thực tế, tức là làm căn cơ của tất cả mọi thứ. Tính tình mà con người tu dẫn là do thiên ban cho, đạo lý mà người phải làm cũng là dựa trên thiên, không phải là một cái tự suy đoán thì có thể nắm bắt chân lý vũ trụ. Con người phải biết khiêm tốn ở dưới thiên. Cho nên tiếp theo có viết rằng đạo là cái không thể lìa xa giây phút nào, có thể lìa được thì chẳng phải đạo nữa. Đó là nhắc nhớ rằng con người phải luôn luôn tự hỏi mình có lìa xa với đạo không, phải luôn luôn xem xét mình có gì là không theo đạo. Cho nên tiếp theo có viết rằng vì vậy người quân tử câu thúc lấy mình, cẩn thận chỗ không ai xem thấy, sợ hãi ở chỗ không ai nghe thấy.
tức là phải xem xét内收内的民mà không ai biết đấy. Nếu có gì bất mãn, không nên đổ lỗi cho ngoại tỉnh, mà là phải tự hỏi trước mình có ý định xấu xí hay không, phải câu thúc, cẩn thận và sợ hãi. Cho nên tiếp theo cũng có viết rằng người quân tử giữ đạo trung dung, kẻ tiểu nhân trái đạo trung dung, kẻ tiểu nhân không kiên sợ gì cả. Trung dung là một kết nối của bản thể vũ trụ, con người phải luôn luôn biết rằng mình là một tồn tại nho nhỏ trong vũ trụ, phải tự kỷ luật tuân theo lễ phép. Còn kẻ tiểu nhân thì không thấy có gì cao hơn mình, cho nên không kiên sợ gì cả. Trong truyền thống Kitô giáo, có gì bất mãn thì kỳ vọng với thiên đầm. Trong truyền thống Nho giáo, có gì bất mãn thì hãy xem xét nội tâm. Nội tâm của bản thân mình là hoàn toàn không có ý định xấu xí và lòng ích kỷ rồi, mới có tư cách đi lật đổ thể chế sẵn có theo ý mình. Cùng Mao Zedong chính là xóa bỏ ý định văn an toàn này. Thế lòng tư lệ là căn cơ của đạo đức. Đó là vớ vẩn hơn phương Tây. Phương Tây là lấy lý tính thay thế thực tế. Trung Quốc là lấy sự ham muốn của chính mình thay thế bản thể vũ trụ. Mấy bạn chú ý, nếu Hitler không có chiến thắng trong cuộc bầu cử, nếu Mao Zedong không có lấy được tài trợ của Liên Xô, dù họ là tự dân mình có nắm bắt chân lý vũ trụ như thế nào, không có bộ máy nhà nước, có khả năng cao là Hitler chỉ là một họa sĩ luôn than thở rằng tại sao chỉ có mình hiểu biết vận mệnh của người Aryan nên đi hướng nào. Mao Zedong thì là một giáo viên trung học luôn than thở rằng tại sao không cho mình cơ hội cảm hóa nhiều người hơn ngoài bên học sinh. Nhiều nhất là có nhân cách tự ái, nghiêm trọng hơn là rối loạn nhân cách trong xã hội, nghiêm trọng nhất là kẻ giết người hàng loạt. Một ngày lựa chọn thái độ nhất nguyên, thấy thế giới có đáp án thống nhất cho tất cả mọi thứ, đó là không đáng sợ. Đáng sợ là ngày đó có thể thu hút nhiều người đều đồng ý đáp án đó và có quyền lợi bắt buộc mọi người đi đồng ý đáp án đó. Tự nhiên thái độ nhất nguyên diễn biến thành phong trào chính trị cũng không phải vì yếu tố cá nhân mà là vì tình huống thời đại làm nhiều người khao khát thế giới có một đáp án thống nhất. Đa số người là lấy biến giữ thái độ hoài nghi, không muốn nghĩ quá nhiều. Và những người thì nghĩ quá nhiều không thấy trên thế giới này có đáp án thống nhất thì có hai thái độ khác cho họ lựa chọn. Một là thái độ song nguyên của Kant, trực tiếp trách nhiệm lý tính có hạn, có một số thứ là không tìm được đáp án tiêu chuẩn, đó là lĩnh vực cho tín ngưỡng. Bản thân Kant chính là một nhà triết học nhưng có niềm tin vào thượng đế, đó là một thái độ là vừa có thái độ hoài nghi, vừa có theo tôn giáo, phải giữ cân bằng giữa lý tính và tín ngưỡng. Hai là thái độ hoài nghi của Hume. Hume là người theo thuyết vô thần. Thái độ này không có tín ngưỡng, cũng không thấy có chân lý vũ trụ tồn tại, nhưng mà có thấy tình cảm đạo đức của nhân loại là đáng tin cậy, cũng biết tìm cách làm mình vui vẻ. Nói đơn giản là một thái độ là giữ cân bằng giữa lý tính và tình cảm. Hai thái độ ở trên chính là thái độ điển hình của chủ nghĩa cá nhân, là chủ nghĩa cá nhân tôn trọng người khác, không thấy có một đáp án thống nhất cho lý giải tất cả mọi thứ. Nếu cảm thấy cuộc sống không có ý nghĩa hay không có phương hướng thì phải biết tìm an ủi trong tôn giáo hay là biết tìm cách hưởng thụ cuộc sống. Nếu không muốn theo tôn giáo, không biết hưởng thụ cuộc sống thì trở lại điểm xuất phát thì sẽ tự nhiên thiên về thái độ nhất nguyên. May mắn là bây giờ có thuật toán mạng xã hội, đối với những người có thái độ nhất nguyên, thuật toán có thể đưa ra những nội dung phù hợp với đáp án thống nhất trong đầu óc họ cho họ coi. Thông qua mạng xã hội, họ có thể nhìn thấy một hiện thực nhân tạo là giống với đáp án của họ, làm họ không có ý định lên kế hoạch lật đổ thể chế sẵn có. Cho nên mình là luôn luôn chủ trương rằng nếu có ai coi video mình rồi cảm thấy bị xúc phạm hay là cảm thấy thế giới quan của chính mình bị xung kích, xin đừng coi nữa. Coi rồi cảm thấy không sợ, sao mà phải quay điện.